Xin chào tất cả mọi người ạ. Mọi người có thể nhắn tin ở trong chat để xác nhận là mọi người nghe bên mình nói chuyện được không? Нас сейчас еще не так много, но мы все-таки запланировали это событие вместе с Францией, с представителем французского производства, поэтому, пожалуйста, включайтесь и пишите, если что, свои vопросы в чат и откликайтесь. Vâng, và buổi gặp mặt ngày hôm nay chúng tôi đã sắp xếp để mà có đại diện bên cơ sở sản xuất sắt tham gia. Cho nên nếu mà các bạn có bất kỳ câu hỏi hoặc thắc mắc gì thì bạn ghi ở trong cái chat ở trong cái nhóm này để mọi người có thể gặp mặt mình. Итак, я представляю вам Джоанну, которая расскажет о нашей косметической линии Project V. Vâng, và tôi xin giới thiệu bạn Joanna từ bên nhà máy ở Pháp, và bạn ấy sẽ kể về các cái dòng sản phẩm mỹ phẩm Project V. Берите блокноты и ручки и записывайте всю полезную информацию, которая вам пригодится в вашем бизнесе. Vâng, và mọi người hãy nhanh tay lấy bút và giấy tờ để có thể ghi lại tất cả những cái thông tin cần thiết cho các bạn về cái dòng mỹ phẩm này. Joanna, please. Bonjour, alors pour ceux qui ne me connaissent pas, laissez-moi me présenter en quelques mots. Je m'appelle Johanna, je suis ingénieure en formulation chez Trading Point et je suis passionnée par les différents sujets de santé et de beauté et je suis heureuse de partager ce webinaire avec vous aujourd'hui. Vâng, xin chào tất cả mọi người ạ. Trước tiên đối với những ai chưa quen mình thì mình xin giới thiệu mình là Joanna. Pháp trên Trading Point. Đam mê của mình liên quan đến các chủ đề về sức khỏe và làm đẹp. Mình rất vui khi được tổ chức buổi gặp mặt với mọi người ngày hôm nay ạ. Donc nous allons vous présenter la nouvelle gamme de produits cosmétiques naturels Project V as easy as a touch. Pour créer cette série de produits. Sau đây chúng tôi giới thiệu sản phẩm mới có nguồn gốc từ thành phần tự nhiên của product. Mỏng và rất nhẹ. Pour créer cette série de produits, nous avons été inspirés par les exigences élevées quant à l'efficacité et à la sécurité des produits eux-mêmes, pour la foi dans la sagesse de la nature et la capacité de la nature à être meilleure, à restaurer nos ressources naturelles. L'opportunité de contribuer à une attitude responsable envers la nature et l'homme. Để tạo ra dòng sản phẩm này, chúng tôi đã lấy nguồn cảm hứng từ những tiêu chí sau đây. Thứ nhất là chúng ta dựa vào mức yêu cầu cao từ hành khách về mức hiệu quả và độ an toàn của sản phẩm khi sử dụng. Tiêu chí thứ hai là chúng ta có niềm tin mãnh liệt vào năng lượng và sự thông thái của thiên nhiên mà sẽ giúp phục hồi các nguồn lực tự nhiên trong cơ thể của chính chúng ta. Và tiêu chí tiếp theo là khi dùng mỹ phẩm này, chúng ta có cơ hội đóng góp vào phong cách sống một cách có trách nhiệm, gìn giữ đối với thiên nhiên và con người ạ. Nous donnons la priorité aux ingrédients actifs naturels et éco-certifiés, aux matières premières achetées auprès de fabricants responsables et sans expérimentation animale. Vâng, và chúng tôi ưu tiên lựa chọn các thành phần và nguyên liệu có hoạt tính tự nhiên đã qua kiểm nghiệm và được nhập từ các nhà sản xuất có trách nhiệm mà không thực hiện thử nghiệm trên động vật. Les clients ont des exigences élevées pour les produits qu'ils utilisent quotidiennement. Et en prenant soin de leurs proches, nous proposons un service personnalisé qui répond à leurs besoins d'efficacité, de sécurité et de confort, aussi complètement que possible. Des produits de beauté très efficaces et un profil de sécurité très élevé. Les produits sont testés dermatologiquement avec un maximum d'ingrédients d'origine naturelle. Vâng, và khách hàng luôn có những yêu cầu cao đối với các sản phẩm mà họ sử dụng hàng ngày để chăm sóc bản thân và những người thân của họ. Thì ở đây chúng ta có sản phẩm được cá nhân hóa, đáp ứng nhu cầu về mức hiệu quả, an toàn và độ thoải mái một cách dễ dàng và đầy đủ nhất có thể. Chất lượng của sản phẩm rất là cao và đặc biệt đây là sản phẩm có xuất xứ từ nước Pháp, xuất xứ của mỹ phẩm. Tiếp đó là độ an toàn của sản phẩm thì đã được kiểm nghiệm đầy đủ và có thành phần với nguồn gốc tự nhiên hết mức có thể ạ.
Chaque produit a fait l'objet d'une évaluation de la sécurité selon des protocoles élaborés, très suivis par des toxicologues français, spécialistes dans la conformité des produits et de la peau. Và mỗi sản phẩm đã được kiểm duyệt về độ an toàn theo quy trình mà do các chuyên gia về chất phẩm và về chuẩn hóa sản phẩm của chuyên gia ở Pháp đã phát triển và áp dụng. La nouvelle gamme de produits cosmétiques a été créée pour répondre aux besoins des consommateurs. Toute la gamme de cosmétiques de soins visage Project V a été conçue pour vous offrir la meilleure alliance entre la science et la nature. Vâng, và dòng mỹ phẩm mới ra đời với mục đích đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng. Toàn bộ dòng sản phẩm chăm sóc da mặt của Project V được phát triển để mang đến sự kết hợp tốt nhất giữa khoa học và tự nhiên. La ligne de cosmétiques Project V est une série de 5 produits destinés aux femmes de plus de 30 ans et elle a une forte tendance à la naturalité. Il y a plus de 97% d'ingrédients d'origine naturelle dans la gamme. Dòng cosmetic của Project V bao gồm chủ yếu 5 sản phẩm khác nhau dành cho phụ nữ từ 30 tuổi trở lên. Mỗi công thức chứa hơn 97% thành phần có nguồn gốc tự nhiên. La gamme est composée de MD, la crème de jour, MN, la crème de nuit, MS, le sérum, MY pour les contours des yeux et MH pour la crème pour les mains. Và dòng mỹ phẩm này bao gồm 5 sản phẩm khác nhau. MD, kem dưỡng ban ngày, MN, kem dưỡng ban đêm, MC, huyết thanh, MS, kem dưỡng mắt và MH, kem dưỡng da tay. L'un des actifs phares est le bakuchiol. C'est un actif anti-âge innovant qui est obtenu à partir des graines de papchi. Ses propriétés anti-âge sont reconnues et c'est une alternative naturelle et innovante au rétinol. Donc une étude a montré qu'il réduit l'hyperpigmentation et les rides aussi efficacement que le rétinol avec une meilleure tolérance cutanée. Một trong những thành phần hàng đầu là bakuchiol. Đây là một thành phần chống lão hóa, chiết xuất từ hạt cây Bakchi. Đặc tính chống lão hóa được ghi nhận công khai và đây là một giải pháp đột phá có nguồn gốc tự nhiên thay thế cho chất retinol. Và các nghiên cứu cho thấy công dụng của chất giúp giảm tình trạng tăng sắc tố và nếp nhăn rất là hiệu quả, tương tự như là retinol, nhưng không gây kích ứng với làn da nhạy cảm như là retinol. Son effet sur la peau est très similaire à celui du rétinol et des études ont montré qu'il permet la réduction des rides, de limiter les rougeurs et que ça convient à tous les types de peau. Và tác dụng của thành phần lên da rất giống retinol. Nghiên cứu đã chứng minh rằng chất này giúp làm giảm nếp nhăn, hạn chế mẩn đỏ và thích hợp với các loại loại da. Le bakuchiol est l'ingrédient star des cosmétiques haut de gamme pour son action sur la réduction des rides et la réparation des dommages. Le tout sans effet irritant et attention bien sûr aux allergies spécifiques à chacun. Bakuchiol là một thành phần phổ biến trong mỹ phẩm cao cấp nhờ tác dụng chống nhăn và phục hồi ứ tổn, đối không gây kích ứng. Tuy nhiên nên lưu ý những cái trường hợp mà mình có thể bị dị ứng tác nhân này. Les produits sont construits autour d'un noyau complexe et unique, formulé avec des extraits botaniques spécialement sélectionnés pour stimuler le processus de régénération de la peau. La glycérine est d'origine végétale et elle est utilisée pour son action protectrice pour la peau et ses effets néfastes contre l'extérieur. Donc c'est une sorte de barrière protectrice pour la peau. Vâng, và các sản phẩm dựa trên công thức độc quyền. Công thức được phát triển từ các chiết xuất thực vật có chọn lọc, có tác dụng kích thích quá trình tái tạo da. Glycerin thực vật và thành phần giúp bảo vệ da khỏi tác động có hại từ bên ngoài, nó tạo thành một lớp bảo vệ cho da. L'extrait de figue, donc c'est un fruit, c'est d'origine végétale. Sa fonction, c'est de maintenir l'eau. Donc le ginseng, c'est une vitamine. C'est utilisé depuis des milliers d'années en phytothérapie en Asie. Et en cosmétique, son action est émolliente, donc c'est-à-dire son rôle est d'adoucir la peau. Vâng, và thành phần tiếp theo là chiết xuất từ sung ngọt, là chiết xuất từ một loại quả.
cũng là nguồn gốc thực vật. Công dụng của chiết xuất này giúp giữ độ ẩm cho da. Tiếp đó là chiết xuất từ rễ nhân sâm đã được sử dụng trong y học cổ truyền châu Á suốt hàng nghìn năm. Trong ngành mỹ phẩm, nhân sâm có vai trò làm mềm và mịn da. L'extrait de ginkgo est un arbre qui est connu en Asie et qui vit depuis longtemps et qui est surnommé le fossile vivant. Il existe depuis des millions d'années sur Terre. Et le ginkgo est un allié puissant pour les peaux sensibles et irritées, mais aussi pour lutter contre le signe du vieillissement cutané. Chiết xuất từ cây bạch quả còn được biết đến là hóa thạch sống tại châu Âu, và cây này đã có mặt trên trái đất được vài chục năm. Bạch quả là sự đắc lực, có khả năng làm dịu làn da nhạy cảm hoặc dễ bị kích ứng, cũng như chống lại các dấu hiệu của lão hóa da. Nous allons maintenant aborder ensemble les bienfaits de la gamme des produits. Vâng, và bây giờ chúng ta hãy nói về các đặc tính độc đáo của từng sản phẩm khác nhau. Donc nous allons aborder ensemble maintenant les bienfaits. Donc la gamme présente de nombreux avantages. Elle contient un complexe d'anti-âge et d'ingrédients actifs innovants à base de plantes, donc l'extrait de bakuchiol et un noyau de 4 complexes d'ingrédients uniques que l'on ne trouve que dans Project B. Vâng, và dòng sản phẩm có nhiều ưu điểm khác nhau, là công thức lão hóa cực mạnh và các thành phần hoạt tính có nguồn gốc thực vật như sau. Nguồn gốc thứ nhất là chiết xuất từ cây bakuchiol đi kèm với 4 loại thành phần thảo dược độc đáo chỉ có ở trong dòng mỹ phẩm Project B. Donc chaque produit a un profil de sécurité et de naturalité très élevé. Plus de 97% des ingrédients sont d'origine naturelle. Chaque produit créé et fait partie de la beauté en France. Notre laboratoire français a créé des formules innovantes basées sur des actifs anti-âge modernes. Le produit est fabriqué en France dans un établissement qui répond aux normes de qualité et à un niveau international de qualité GMP. Mỗi sản phẩm đều có mức an toàn và tính chất sinh học cao, với hơn 97 thành phần trong công thức là có nguồn gốc tự nhiên. Tất cả các sản phẩm đều được tạo ra và sản xuất tại Pháp. Các công thức sản phẩm cũng dựa trên những cái nền hoặc là những cái sản phẩm chống lão hóa hiện đại, và sản phẩm được sản xuất tại Pháp tại cơ sở đạt đủ tiêu chuẩn chất lượng quốc tế, có thể là tiêu chuẩn GMP. Nous présentons un système innovant de préservation de la fraîcheur du produit, donc le flacon Airless. Ce produit est conditionné dans un sac de protection sous vide. Ainsi, les actifs sont protégés des risques de l'oxydation, la contamination externe par exemple. Cela permet aussi de doser plus précisément le produit de manière économique. Et nous allons voir maintenant les différents produits. Vâng, và sản phẩm có phương pháp bảo tồn khá là hiện đại. Đây là cái hộp chân không, và sản phẩm được đóng gói trong túi bọc chân không. Nhờ cách này thì các thành phần của sản phẩm sẽ được bảo vệ kỹ càng và không bị oxy hóa hoặc nhiễm khuẩn. Ngoài ra thì cái việc này cho phép định lượng chính xác cái liều lượng sử dụng cần thiết để đảm bảo cái việc tiêu dùng tiết kiệm. Donc ici, on a le produit MD, qui est la crème de jour, et qui contient plus de 98,6% des ingrédients d'origine naturelle. La crème contient un complexe de polysaccharides naturels, et la formule contient en fait des polysaccharides obtenus par fermentation. C'est un procédé biologique accepté pour les cosmétiques biologiques. Cet actif a un effet anti-âge car il a une action stimulante sur les protéines de la longévité cellulaire et cela permet de garder une peau visiblement jeune. Son action hydratante est une action à long terme et permet d'avoir une peau apaisée. Vâng, và sản phẩm MD chứa đến 98,6% thực phẩm có nguồn gốc tự nhiên. Kem có chứa phức hợp ở các polysaccharide tự nhiên, và cái chất này có được lên men bằng cái công nghệ sinh học được áp dụng cho thực phẩm hữu cơ. Thành phần này có tác dụng chống lão hóa nhờ tính chất giúp kích thích các protein kéo dài tuổi thọ của tế bào. Điều này giúp giữ cho làn da trẻ và đẹp. Hiệu quả giữ ấm của nó khá là lâu dài và cũng giúp làm dịu da.
protection contre les signes de vieillissement tout au long de la journée, contre les agressions extérieures. L'hydratation est une étape essentielle car tout au long de la journée, votre peau est exposée à différents facteurs comme le soleil, la pollution, etc. Sự kết hợp tổng hợp của polysaccharide và corticoid có khả năng bảo vệ da khỏi các dấu hiệu lão hóa và những tác động tiêu cực từ môi trường xung quanh. Dưỡng ẩm là một bước quan trọng khi chăm sóc da, bởi vì trong một ngày, da của chúng ta sẽ bị tác động tiêu cực từ nắng và từ ô nhiễm môi trường. Donc la peau perd progressivement son niveau d'hydratation et d'élasticité. Donc afin de garder un teint frais et plein de vitalité, nous proposons de protéger votre peau en utilisant un soin qui fait une véritable barrière. Donc il est important de tester la tolérance du produit sur l'intérieur du poignet et d'attendre quelques minutes avant d'appliquer sur le visage, car le risque d'allergie de sensibilité n'est pas nul. Une irritation cutanée a été réalisée et il a été constaté que le produit n'est pas irritant. Luôn có thể tạo lớp chống lại và Recording stopped. Recording in progress. Друзья, приносим извинения, неполадки технические. Сейчас мы заново все восстановим. Dạ vâng, rất xin lỗi mọi người vì bên công ty có gặp vấn đề kỹ thuật và bây giờ chúng tôi sẽ đảm bảo là khi vâng, và càng về lâu dài thì làn da sẽ mất đi độ ẩm và đàn hồi, và để giữ được cho làn da luôn tươi trẻ và tràn đầy sức sống, chúng tôi khuyên bạn bảo vệ da bằng các dòng sản phẩm mà có thể tạo ra lớp màng chống lại tác động. Khi sử dụng contient 98,9% d'ingrédients d'origine naturelle. La crème contient un actif anti-âge testé cliniquement et qui est dérivé de l'algue Alaria. Elle réduit en fait 79% de la production de progéline qui est responsable du vieillissement accéléré des peaux matures. Et ce principe actif a un mode d'action unique qui permet, après seulement 4 semaines, une augmentation
significative de l'élasticité et la fermeté de la peau. Et cette algue vous permet de vous armer contre le vieillissement des tissus. Con đang phát Vâng, và sản phẩm tiếp theo đây là một loại kem có chứa chất chống lão hóa đã được thử nghiệm lâm sàng, có nguồn gốc từ táo Alaria, có tác dụng giảm 79% lượng progerin được sản xuất trong da, và progerin chính là tác nhân thúc đẩy sự lão hóa ở với làn da trong độ tuổi trưởng thành. Hoạt chất này có hoạt tính giúp cải thiện độ đàn hồi và độ săn chắc của da chỉ trong 4 tuần. Các cái loại thảo dược này chính là giải pháp giúp làm chậm quá trình lão hóa các mô. Combiné aux autres ingrédients actifs de la formule, vous obtenez une crème qui va hydrater votre peau et qui est très important, surtout la nuit quand elle se régénère. La crème de nuit s'applique sur une peau propre, sans maquillage. Une petite noisette suffit pour une application uniforme sur le visage. Vous pouvez également l'appliquer sur le cou et masser doucement en effectuant des mouvements circulaires. Vous pouvez aussi terminer par des légers tapotements du bout des doigts pour détendre les muscles. Et le produit a été testé dermatologiquement, bien sûr, et n'est pas irritant. Cùng với các thành phần hoạt tính khác thì đây là một loại kem dưỡng ẩm hiệu quả cho các loại da. Đây chính là công dụng thiết yếu, nhất là vào ban đêm khi làn da của chúng ta bắt đầu quá trình hồi. Để mà nói về cách sử dụng kem thì chúng ta nên thoa kem vào ban đêm lên làn da sạch sau mỗi lần tẩy trang, và chỉ cần thoa một lượng nhỏ đều lên da mặt hoặc lên vùng da cổ. Tiếp theo là massage nhẹ theo vòng tròn và kết thúc quá trình bằng cách gõ nhẹ để thư giãn các cơ mặt. Sản phẩm này đã được kiểm nghiệm giai điệu và tuyệt đối không gây kích. MS contient 98,9% des ingrédients d'origine naturelle. Les principes actifs utilisés dans cette formule, en plus du noyau commun, sont des algues détoxifiantes et nutritives. Le produit permet de rééquilibrer le microbiote cutané, c'est-à-dire l'ensemble des micro-organismes présents à la surface de la peau et qui contribuent à garantir l'équilibre naturel, donc limiter la croissance de pathogènes. En effet, un mode de vie stressant peut entraîner une acidification du pH de la peau, des rougeurs ou un teint moins uniforme, par exemple. Sản phẩm tiếp theo của chúng ta mang tên là MS và sản phẩm này chứa đến 98% thành phần có nguồn gốc tự nhiên. Các thành phần hoạt tính được sử dụng trong công thức này, ngoài những cái thành phần chủ cốt thì sẽ bao gồm một loại táo với đặc tính hoạt động và dưỡng da. Sản phẩm này giúp cân bằng hệ vi sinh trên da, tức là tất cả các vi sinh vật ở trên bề mặt da của chúng ta, mà giúp duy trì sự cân bằng tự nhiên của làn da. Chính xác là hạn chế phát triển mầm bệnh này, điều chỉnh khả năng miễn dịch tự nhiên cho da, và điều này khắc phục được hậu quả của cái sống hiện tại mà chúng ta đang phải sống ngày nay. Từ đó thì loại bỏ các cái triệu chứng như là tăng độ pH của axit hoặc là mẩn đỏ và da không đều màu. L'algue brune, appelée laminaria, est riche en sucre et en polluol, ce qui représente une source d'énergie pour les bonnes bactéries de la flore cutanée. La microalgue verte contenue dans le produit appelé chlorella est une source d'azote pour les bactéries aussi. L'eau de mer contient de nombreux oligo-éléments et la présence d'eau de mer et des algues a un effet synergique sur l'homéostasie de la peau. Bien sûr, il est important de tester le produit dans le poignet avant toute utilisation prolongée à cause de la sensibilité personnelle. Vâng, và ngoài ra thì trong sản phẩm này có những thành phần như sau. Phần thứ nhất là táo nâu, còn được gọi là táo bẹ, chứa rất là nhiều loại đường và paleo. Đây là nguồn cung cấp năng lượng cho vi khuẩn có lợi trong hệ vi sinh của da. Tiếp theo là táo xanh, còn được gọi là chlorella, có trong sản phẩm là nguồn gốc cung cấp nitơ cho vi khuẩn trên da. Tiếp theo nữa là nước biển,
nước biển chứa nhiều nhân tố vi lượng và kết hợp của nước biển và tảo sẽ có tác dụng bổ sung nhau trong việc cân bằng mô của da. Và tất nhiên điều quan trọng là phải mình trước khi dùng sản phẩm mình cần phải kiểm tra sản phẩm trên cổ tay để mà phòng trường hợp da bị kích ứng hoặc là nhạy cảm với sản phẩm này. MY contient 98,7% des ingrédients d'origine naturelle. Donc si vous rêvez d'une peau plus ferme et plus tonique, la crème contour des yeux offre ce privilège. C'est un puissant, actif, tenseur immédiat avec du sucre. Donc cet actif est une fraction naturelle de polyose naturelle d'avoine issue de l'agriculture biologique et cette fraction permet d'avoir un effet tenseur immédiat à la surface de la peau. Vâng, và sản phẩm thứ ba ở trong cái dòng này gọi là MOI, chứa đến 98,7% thành phần có nguồn gốc tự nhiên. Và nếu mọi người đang mơ ước về một làn da săn chắc và đàn hồi tốt thì kem rửa mắt sẽ mang lại cho bạn điều này. Và kem chứa hoạt chất cực mạnh với hiệu ứng làm căng da tức thì dựa trên các cái đoạn đường khác nhau mà kem này có chứa. Chất này tức là cái kem có chứa polyose nhấn mạnh tự nhiên mà thu được từ canh tác hữu cơ. Chất này cho phép tạo ra hiệu ứng làm căng da tức thì và không hề gây hiệu ứng làm bóng da. Ce produit nous offre la possibilité d'une double utilisation, le traitement des rides installées et un effet masquant immédiat des ridules. Le contour des yeux est une zone vraiment très fragile et qui nécessite des soins spécifiques car la peau est plus fine. La peau est plus fragile à cause des frottements et des agressions extérieures. C'est pourquoi les rides apparaissent plus rapidement qu'ailleurs. Chaque peau est différente des autres et certaines sont plus sensibles que d'autres. Le soin du contour des yeux a été testé cliniquement et la tolérance dermatologique sur la peau pour le contour des yeux est excellente. Tous les participants ont apprécié le produit. Aucun signe d'intolérance clinique n'a été observé et aucune gêne n'a été signalée. Và sản phẩm này có hai mục đích sử dụng. Một là điều trị các nếp nhăn lâu năm và hai là che đậy các nếp nhăn một cách thì vùng da mắt là một vùng da rất là mỏng và vùng này yêu cầu sự chăm sóc đặc biệt vì da ở khu vực này nhạy cảm hơn. Làn da mỏng hơn do có sự ma sát này tác động từ bên ngoài và chính vì thế thì các nếp nhăn sẽ xuất hiện ở trên vùng mắt khá là nhanh so với các nếp nhăn ở vùng da khác. Và mỗi làn da thì sẽ có đặc điểm khác nhau và có một số làn da mà sẽ nhạy cảm hơn làn da khác. Việc dùng kem này chăm sóc mắt, đã được thử nghiệm lâm sàng và đặc biệt là mức độ thích hợp của loại kem này đối với da con mắt rất là cao và được kiểm chứng kỹ càng. Tất cả những người tham gia thử nghiệm sản phẩm này đều rất là thích sản phẩm. Donc, MH contient 98,3% des ingrédients d'origine naturelle et la crème pour les mains contient du beurre de karité biologique qui adoucit et protège la peau. Le beurre de karité est également connu pour ses propriétés apaisantes et restructurantes. Son nom signifie la vie et est incontournable des soins de peau, surtout lorsque celle-ci est exposée à de nombreuses agressions extérieures. L'utilisation de cet ingrédient permet d'avoir une crème riche qui pénètre rapidement et sans effet collant. Sản phẩm tiếp theo của chúng ta là NH và sản phẩm này có chứa 98% thành phần có nguồn gốc tự nhiên. Và đây là một loại kem rửa da tay có chứa bơ hữu cơ chiết xuất từ hạt mỡ giúp làm mềm và bảo vệ da tay. Bơ hạt mỡ cũng được biết đến nhờ cái đặc tính của nó làm dịu da và phục hồi da. Và chất này nếu mà dịch theo từ nghĩa đen thì nó có nghĩa là sự sống. Đây là sản phẩm chăm sóc da bắt buộc mà mọi người nên có, đặc biệt là khi làn da tay phải chịu nhiều tác động từ bên ngoài. Việc sử dụng thành phần này cho phép có được lớp kem tuy đặc nhưng mà có độ hấp thụ nhanh mà không gây rối nhá.
Elle est indiquée pour tous les types de peau et nous vous proposons d'adopter ce rituel de soin pour les mains pour retrouver des mains douces et hydratées. Elle peut être appliquée à tout moment de la journée. N'hésitez pas à tester son utilisation, la tolérance à l'intérieur du poignet. Donc vous appliquez une petite noisette sur la main et vous la réchauffez, vous massez doucement par des mouvements circulaires. La crème a été testée dermatologiquement et n'est pas irritante. Vâng, và kem này sẽ khá là thích hợp cho các loại da, và chúng tôi khuyên mọi người dùng sản phẩm chăm sóc da tay này để phục hồi sự mềm mại và sự mềm mại cho bàn tay, có thể áp dụng mọi nơi mọi lúc. Và trước khi sử dụng lần đầu thì tốt hơn là nên kiểm tra mức thích hợp của cái kem này đối với làn da của mình. Vâng, và khi mà làm cái việc này thì các bạn hãy cho một cái liều lượng nhỏ ra hai lòng bàn tay và thoa nhẹ lên cả hai bàn tay. Sản phẩm này đã được kiểm nghiệm gia liễu và cũng không hề có tác dụng gây kích dục. L'ensemble de la gamme Project Vie est un produit, une gamme de soins, de visage permettant d'hydrater votre peau et d'adopter les bons rituels pour vos cosmétiques. Nous proposons des formules qui misent sur la naturalité des ingrédients, l'innocuité de la formule et bien entendu, il est important de garder à l'esprit que le risque allergique reste un risque présent. Il n'est pas possible d'avoir un produit à risque zéro. Vâng, và tất cả các dòng sản phẩm của Project V là sản phẩm chăm sóc và dưỡng ẩm cho da thích hợp cho những người có yêu cầu làm đẹp. Chúng tôi chế tạo những công thức độc quyền cho sản phẩm từ những thành phần an toàn và có nguồn gốc tự nhiên. Tất nhiên, điều quan trọng cần phải ghi nhớ là ai cũng có khả năng bị dị ứng và không có sản phẩm nào là tuyệt đối an toàn cho mọi người và không gây dị ứng. Donc nous vous avons présenté une gamme de cosmétiques innovantes pour une routine complète avec Project V. Và đây là những dòng mỹ phẩm đột phá mà chúng tôi đã mang đến cho bạn ngày hôm nay cùng với Project V. Et pour finir, comme le dit Sophia Loren, la beauté est ce que vous ressentez à l'intérieur. Merci beaucoup. Quam on. Vâng, và như diễn viên Sophia Loren từng nói thì vẻ đẹp bên ngoài là điều mà mình cần cảm nhận được từ chính bên trong mình. Và vâng, và đây là tất cả những dòng sản phẩm mà chúng tôi muốn giới thiệu cho các bạn ngày hôm nay. Vâng, xin cảm ơn các bạn rất nhiều ạ. Друзья, пожалуйста, поаплодируйте или поднимите ручки для того, чтобы показать Джоанне свою признательность и благодарность, а мы ее благодарим и отпускаем. Vâng, và mọi người có thể giơ tay hoặc vỗ tay cho bạn Joanna đã thuyết trình ngày hôm nay và kể về cái dòng sản phẩm Project V được không ạ? Thank you so much.